Không có lên được đấy. Chắc hắn lên rồi. Chắc hắn đi trời cái gì. Có chia đôi à? Chia đôi mà anh. Nhưng mà vấn đề mút là không có, mua rất là nhiều lâu công mà để tắt nữa. Nên cái này mà lỡ tay cái là coi như là thôi, làm thủng một cái hốc gọi là to đùng cái mạng luôn. Cái này mà bây giờ cái này mà đổ mà lỡ tay cái là coi như là thủng hốc to đùng luôn, cho nên là phải hết sức cẩn thận. Cho nên mình sẽ quyết định làm cái nút âm như thế này. Đây là chai xăng và đây là các bạn có cái chổi to hơn nữa, đổ ra và dậy. Nhà binh không vắng gió heo của bạn. Không nhỏ quá. Cái chữ đồng này sẽ làm từ đây này. Tạm thời là như thế này đã. Bây giờ mình sẽ tăng cho nó tăng đét luôn. Đấy. Không, như này.
Đây 2 tấm. Đây 1 tấm. Ở đây 1 tấm. 2 tấm rất là to. Để trong đây này. Nó tóm lại là phải gắn lên tường. Tạm thôi để còn để như thế này. Cái này thì hơi xấu. Tạm thời như vậy đã đây. Mình sẽ phải vặn ốc lại chứ. Đấy cái loại ốc, cái loại là ốc siêu xịn đây này, vặn lại. Đây mà phải đệm thêm một cái to đây, bạn vào đây là ngon. Dễ. Sau đó bạn phải sửa vỗ tay này. Không bú vang đúng không?